Các nhóm lớn thường thấy rất hào hứng khi vượt qua hiệu suất cấp độ con người trong một nhiệm vụ nhận dạng hoặc phân loại cụ thể. Hãy cùng thảo luận về một số điều bạn thấy nếu bạn đang cố gắng tự mình thực hiện điều này. Chúng ta đã thảo luận trước đây về việc tiến bộ trong học máy trở nên khó khăn hơn như thế nào khi bạn tiếp cận hoặc thậm chí vượt qua hiệu suất cấp độ con người. Hãy cùng thảo luận thêm một ví dụ nữa về lý do tại sao lại như vậy. Giả sử bạn có một vấn đề mà một nhóm người thảo luận và tranh luận đạt được lỗi 0,5%, một người duy nhất, lỗi 1%, và bạn có một thuật toán với lỗi huấn luyện 0,6% và lỗi phát triển 0,8%. Vậy trong trường hợp này, độ trịch có thể tránh được là gì? Vì vậy, câu hỏi này tương đối dễ trả lời hơn. 0,5% là ước tính của bạn về lỗi base. Vì vậy, độ trịch có thể tránh được của bạn. Bạn sẽ không sử dụng con số 1% này làm tham chiếu. Bạn sẽ sử dụng sự khác biệt này. Vì vậy, có thể bạn ước tính độ trịch có thể tránh được của bạn ít nhất là 0,1% và phương sai của bạn là 0,2%. Vì vậy, có lẽ có nhiều việc phải làm để giảm phương sai của bạn hơn là độ trịch có thể tránh được của bạn. Nhưng bây giờ, hãy lấy một ví dụ khó hơn. Giả sử nhóm người và hiệu suất của một người duy nhất giống như trước đây. Nhưng thuật toán của bạn có lỗi huấn luyện 0,3% và lỗi phát triển 0,4%. Bây giờ, độ trịch có thể tránh được là gì? Bây giờ thực sự khó trả lời hơn nhiều. Việc lỗi huấn luyện của bạn là 0,3%, điều này có nghĩa là bạn đã quá khớp 0,2% không? Hay lỗi base thực sự là 0,1%, hoặc có thể lỗi base là 0,2%, hoặc có thể lỗi base là 0,3%. Bạn không thực sự biết. Nhưng dựa trên thông tin được cung cấp trong ví dụ này, thực tế là bạn không có đủ thông tin để biết liệu bạn nên tập trung vào việc giảm độ trịch hay giảm phương sai trong thuật toán của bạn. Vì vậy, điều đó làm chậm hiệu quả mà bạn nên đạt được tiến bộ. Hơn nữa, nếu lỗi của bạn đã tốt hơn so với cả một nhóm người xem xét, thảo luận và tranh luận về nhãn đúng cho một ví dụ, thì việc dựa vào trực giác của con người để cho thuật toán của bạn biết những cách mà thuật toán của bạn vẫn có thể cải thiện hiệu suất cũng khó hơn. Vì vậy, trong ví dụ này, một khi bạn đã vượt qua ngưỡng 0,5% này, các lựa chọn hoặc cách để đạt được tiến bộ trong bài toán học máy của bạn trở nên ít rõ ràng hơn. Không có nghĩa là bạn không thể đạt được tiến bộ. Bạn luôn có thể, bạn vẫn có thể đạt được tiến bộ đáng kể, nhưng một số công cụ bạn có để chỉ cho bạn một hướng đi rõ ràng không hoạt động tốt. Hiện nay, có nhiều vấn đề mà học máy vượt trội đáng kể so với hiệu suất cấp độ con người. Ví dụ, tôi nghĩ quảng cáo trực tuyến, ước tính khả năng ai đó nhấp vào quảng cáo đó. Có lẽ các thuật toán học làm điều đó tốt hơn nhiều so với bất kỳ con người nào có thể. Hoặc đưa ra các đề xuất sản phẩm, đề xuất phim hoặc sách cho bạn. Tôi nghĩ rằng các trang web ngày nay có thể làm điều đó tốt hơn nhiều so với cả những người bạn thân nhất của bạn có thể. Hoặc hậu cần, dự đoán sẽ mất bao lâu để bạn lái xe từ A đến B. Hoặc dự đoán sẽ mất bao lâu để một phương tiện giao hàng lái xe từ A đến B. Hoặc cố gắng dự đoán liệu ai đó có trả được khoản vay hay không, và do đó có nên chấp thuận đề nghị cho vay hay không. Tất cả đây là những vấn đề mà tôi nghĩ rằng ngày nay học máy đã vượt qua hiệu suất của một người duy nhất. Hãy chú ý điều gì đó về 4 ví dụ này. Cả 4 ví dụ này thực ra đều học từ dữ liệu có cấu trúc, nơi bạn có thể có một cơ sở dữ liệu về những gì người dùng đã nhấp vào, cơ sở dữ liệu về các sản phẩm bạn đã mua trước đó, cơ sở dữ liệu về thời gian cần thiết để đi từ A đến B, cơ sở dữ liệu về các đơn xin vay trước đó, và kết quả của chúng. Và đây không phải là những bài toán nhận thức tự nhiên. Vì vậy, đây không phải là các nhiệm vụ thị giác máy tính hoặc nhận dạng giọng nói hoặc xử lý ngôn ngữ tự nhiên. Con người có xu hướng rất giỏi trong các nhiệm vụ nhận thức tự nhiên. Vì vậy, điều đó có thể, nhưng máy tính sẽ khó hơn một chút để vượt qua hiệu suất cấp độ con người trong các nhiệm vụ nhận thức tự nhiên. Và cuối cùng, tất cả đây là những bài toán mà có các nhóm có quyền truy cập vào một lượng lớn dữ liệu. Ví dụ, các hệ thống tốt nhất cho cả 4 ứng dụng này có lẽ đã xem xét nhiều dữ liệu hơn về ứng dụng đó so với bất kỳ con người nào có thể xem xét. Và vì vậy, điều đó cũng có thể làm cho máy tính tương đối dễ dàng vượt qua hiệu suất cấp độ con người.
Bây giờ, thực tế là có rất nhiều dữ liệu mà một máy tính có thể kiểm tra. Vì vậy chúng có thể tìm thấy các mẫu thống kê tốt hơn, thậm chí so với một con người. Ngoài những vấn đề này, ngày nay có những hệ thống nhận dạng giọng nói có thể vượt qua hiệu suất cấp độ con người, và cũng có một số thị giác máy tính, một số nhiệm vụ nhận dạng hình ảnh mà máy tính đã vượt qua hiệu suất cấp độ con người. Nhưng vì con người rất giỏi trong các nhiệm vụ nhận thức tự nhiên này, tôi nghĩ rằng máy tính đã khó khăn hơn để đạt được điều đó. Và sau đó có một số nhiệm vụ y tế, ví dụ, đọc điện tâm đồ hoặc chẩn đoán ung thư da, hoặc một số nhiệm vụ X quang hẹp mà máy tính đang trở nên thực sự tốt, và có thể vượt qua hiệu suất cấp độ của một người duy nhất. Và tôi đoán một trong những điều thú vị về những tiến bộ gần đây trong học sâu là ngay cả đối với những nhiệm vụ này, giờ đây chúng ta có thể vượt qua hiệu suất cấp độ con người trong một số trường hợp, nhưng điều đó khó hơn một chút vì con người có xu hướng rất giỏi trong các nhiệm vụ nhận thức tự nhiên này. Vì vậy, việc vượt qua hiệu suất cấp độ con người thường không dễ dàng, nhưng với đủ dữ liệu, đã có rất nhiều hệ thống học sâu đã vượt qua hiệu suất cấp độ con người trong một bài toán học có giám sát đơn lẻ. Vì vậy, nếu nó có ý nghĩa đối với một ứng dụng bạn đang làm việc, tôi hy vọng rằng có thể một ngày nào đó bạn sẽ làm cho hệ thống học sâu của bạn cũng vượt qua hiệu suất cấp độ con người.